chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một ngày tuyệt vời đẹp trời. Luôn luôn học hỏi, luôn luôn thử nghiệm, luôn luôn tìm tòi sáng tạo, luôn luôn đổi mới trong những cái công việc mà bạn làm mỗi ngày. Tìm ra những cái hướng đi mà chưa ai đi, làm những công việc mà bạn yêu thích và phát triển bản thân mình từ sức khỏe, mối quan hệ, rồi những cái kỹ năng cần thiết cho ước mơ của mình. Và như các bạn thấy thì bạc hà, mình trồng bạc hà cũng lâu rồi nhưng mà chưa có thu nhập. Nhưng mà mình thấy cái sự phát triển của bạc hà rất là tốt trên khu vực vườn của mình. Hồi sáng thì mình có đi ra ngoài chỗ mình bỏ mướp á, thì mình có hỏi chú là ủa sao không thấy bán bạc hà, thì chú mới nói là có đâu mà bán, từ Tết đến giờ là đất nguồn. Thì mình mới cười thầm trong bụng mình, đúng ra cái chỗ này là thị trường đang cần nè, và đang thiếu luôn, mà mình lại đang canh tác luôn. Một cái dấu hiệu lạc quan và rất là tốt. Riêng bạc hà thì nó không có trồng lên từ hạt, nhưng các bạn thấy là nó bằng cái phương pháp là chiết cây con và trồng lên bằng củ. Thì cái củ bạc hà các bạn thấy là nó có một cái củ gì nè, nó càng lớn thì củ nó càng bự. Và khi mà các bạn thu hoạch qua 2 mùa thì khoảng từ lúc các bạn trồng đến lúc các bạn thu hoạch thì nó dao động tầm 3 đến 3 tháng rưỡi, tùy vào cái mật độ các bạn trồng cũng như là cái phân bón các bạn cung cấp và cái chất đất nữa nha. Và sau đó thì các bạn thu hoạch liên tục trong 2 tháng rưỡi đến 3 tháng, và nó thành một cái củ lớn già thì các bạn nhổ nó lên, giữ cái phần củ đó lại và ươm cái phần củ đó để lấy cây con cho mùa mới. Đó là cái cách canh tác bạc hà. Và bản thân mình á thì sau 3 tháng mà mình ươm thử á, thì cây bạc hà nó mới cỡ này các bạn, nó chưa cho thu hoạch luôn. Thì vấn đề là cái khu vực này phía trước là thiếu nước, thứ hai là đất mới múc, chưa cải tạo, chưa vào lớp mùn hữu cơ, nên cái cây bạc hà sinh trưởng và phát triển rất là chậm. Thậm chí có một số khu vực mà mình ươm á là nó chết cây luôn, nó không phát triển nữa. Khi mà các bạn lựa chọn để canh tác rau củ quả, những cái loại cây mà trên cái khu vực vườn của các bạn, thì các bạn phải ra chợ, ra cái nơi mà đang buôn bán nông sản đó các bạn, thì xác định thử xem là loại nào mà thị trường đang cần, mà nhu cầu đang cần á, nhưng mà lại thiếu, thì các bạn sẽ chọn canh tác cái loại đó nha. Tránh canh tác những cái loại mà thị trường đang dư thừa mà ai cũng canh tác loại đó mà bạn lại nhảy vô thì bạn sẽ thua ở vấn đề ban đầu. Mình chọn dưa leo là cây trồng ngắn ngày, và mình canh tác dưa leo á, mình thu hoạch rất là sớm như các bạn thấy. Tránh để cho nó già nha, nó già thì ở chợ chỗ nào cũng bán, các bạn không cạnh tranh lại được với những cái người mà đã buôn bán lâu năm. Nhưng mà các bạn canh tác khi mà nó non như nè, nó nhẹ ký, nó giòn giòn, rất là ngon và ai cũng thích nha, ai cũng thích. Ở đây khi mà mình mới bắt đầu mà mình trồng mướp á, thì mình trồng chuối các bạn, rồi sau đó dưới mỗi gốc chuối á mình sẽ gieo một hạt mướp. Và tiếp theo khi mà mướp bắt đầu leo vàng á thì mình sẽ chọn những cái cây gỗ tạp nè, như cây này là cây trứng cá nè. Cây trứng cá là mình cắm xuống, và sau khi mà cây trứng cá mình sẽ bắt đầu qua cây mì nè. Cây mì các bạn thấy nó mọc mầm nè, đó, cây mì nó mọc mầm nè, là nó sẽ cộng sinh nha với cây chuối và cây mướp luôn. Và sau đó là mình bắt đầu làm trụ bê tông này các bạn ha, có từng bước rõ ràng. Ví dụ như là bạn đừng có chờ đợi khi mà bạn có tất cả mọi điều kiện hoàn hảo rồi bạn mới bắt đầu làm, bạn cứ làm đi, rồi trong quá trình mà bạn làm bạn sẽ cải thiện dần dần, nó sẽ hoàn hảo hơn. Và sau khi mà cái vàng mướp mình nó lên như thế này thì thời gian tới mình sẽ bắt đầu làm những cái cột lớn hơn một tí nữa, và bắt đầu dăng vàng ngang, vàng trên nóc á, thì nó sẽ hoàn thiện từng khu vực. Và khi mà bạn có thu nhập mỗi ngày bạn có thu nhập thì bạn sẽ có một cái động lực, gọi là cái thành tựu nho nhỏ các bạn. Bạn sẽ có động lực để bạn làm việc nhiều hơn, bạn suy nghĩ nhiều hơn, bạn sáng tạo nhiều hơn, và dần dần bạn sẽ thoát ra khỏi công việc làm thuê 8 tiếng mỗi ngày, chuyển đổi qua công việc của bạn phục vụ nhiều hơn và nghiên cứu những cái loại nông sản phát triển trên cái mảnh đất này.
nó thích hợp. Ví dụ như là cà chua nè, rồi dưa canh nè, mướp nè, dưa leo nè, rồi một bạc hà nè, chuối tây Thái Lan nè, chuối hột nè, rất là nhiều thứ để làm luôn. Thậm chí ở dưới kia lục bình và rau nhút, bạn cũng có thể thu hoạch lục bình rau nhút, bạn cũng có thể cho ốc ăn, mà bạn cũng có thể lấy cái lục bình rau nhút đó khi số lượng nhiều á, đắp lên những cái cây này nè dưới gốc để tạo lớp mùn hữu cơ về lâu về dài khi mà các bạn canh tác theo hướng hữu cơ nha. Khi mà bạn chọn canh tác theo hướng thuần tự nhiên hữu cơ thì không có đúng hay sai trên những cái loại thực phẩm lương thực và cây trồng mà bạn trồng, chỉ có nó phù hợp hay không phù hợp. Có thể là cái cây mướp nó phù hợp với loại đất này, khí hậu này, chất nước này, nhưng ở một cái môi trường khác nó lại không phù hợp. Có thể cái nơi này nè trồng bạc hà phù hợp hoặc không phù hợp, nhưng chỗ khác nó sẽ phù hợp. Vì vậy mà để mà lựa chọn được một loại cây trồng đúng và thuần tự nhiên phát triển tốt thì nó phải hợp với cái nhu cầu thị trường nữa, thì bạn phải nghiên cứu và thử nghiệm liên tục nha bạn. Bạn phải trồng mỗi thứ một ít để biết được cái loại nào tốt, loại nào phát triển trên cái mảnh đất này. Và sau khi mà bạn thấy cái kết quả nó đạt được đúng như ý bạn muốn á, thì bạn nhân rộng cái mô hình nó ra, từ 20-30 cây bạn nhân rộng thành 200-300 cây, dừng ở mức đó thôi nha bạn. Vì bạn phải kiểm soát được cái lượng nông sản mà bạn tuôn ra thị trường mỗi ngày để cho nó có nguồn thu nhập, tránh ứ động. Và bạn cũng có thể kết hợp nuôi ốc hoặc nuôi cá giống như mình. Thì những cái phụ phẩm á, mà ví dụ như mướp xấu á, bạn có thể quăng xuống cho ốc ăn, và loại mướp đẹp thì bạn ra thị trường. Thì bạn phải có sự kết hợp luân phiên như vậy thì ốc thì luôn luôn có cái thị trường nó rộng hơn rồi, không sợ tồn hàng. Và nếu như tồn hàng thì các bạn để cho nó phát triển tự nhiên, nó càng size nó càng lớn thì nó càng có giá trị hơn. Mình tin rằng nếu như bạn quyết tâm đến cùng, kiên trì nỗ lực và không từ bỏ ước mơ của mình, một ngày nào đó chắc chắn bạn sẽ đạt được nó. Và cái quá trình mà bạn phấn đấu, nỗ lực cải thiện bản thân mỗi ngày để trở thành con người mà bạn mong muốn đạt được, nó sẽ tốt hơn rất là nhiều so với số tiền mà bạn kiếm được. Thật sự tiền nó chỉ là kết quả sau cùng, sau khi mà bạn trở thành con người, đạt được những kỹ năng, kiến thức mà bạn mong muốn. Chúc cho bạn luôn kiên trì, kiên định và vững tâm trên hành trình con đường của mình. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo.